Một ngày trước đám cưới, chồng tôi gặp tai nạn xe nghiêm trọng. Anh ấy thành người thực vật. Tôi chờ đợi mòn mỏi 10 năm trời. Cuối cùng anh ấy cũng tỉnh lại. Nhưng cô công chăm anh ấy lại bảo cô ta có thai. Đứa bé là của chồng tôi. Cô ta còn tung ra cả báo cáo xét nghiệm S, rồi đem chuyện này lên mạng, đòi chúng tôi bồi thường 1.000 triệu đồng. Chồng tôi tức quá mà chớt luôn. Tôi bị báo mạng dồn ép, cũng tự cắt tay chớt theo. Cô công thì cầm tiền bồi thường của chúng tôi, sống cuộc đời sung sướng tự do. Mở mắt ra, tôi quay về 1 tuần trước khi chồng tỉnh. Thưa bà, thưa ông, tình trạng anh ấy gần đây tốt lên nhiều rồi. Hôm nay khi bà nói chuyện với anh ấy, tôi thấy ngón tay anh ấy động đậy một chút. Ai mà ngờ được chứ? Cô gái nhỏ nhắn yếu ớt này lại là kẻ hại chết tôi và chồng ở kiếp trước. Chắc là cô tưởng tượng thôi. Dù tôi cũng mong chồng tỉnh sớm, nhưng anh ấy đã hôn mê 10 năm rồi. Kiếp trước, ngày chồng tôi tỉnh là ngày cô công Như Yên tuyên bố có thai. Trước khi làm rõ sự thật, tôi không thể để Như Yên biết chồng tôi sẽ tỉnh khi nào. Nhưng điều làm tôi thắc mắc là chuyện Như Yên có thai trong đoạn ghi âm. Rốt cuộc là sao đây? Rời bệnh viện xong, tôi liên lạc với thám tử Tư, bảo anh ta nhanh nhất có thể điều tra lý lịch của Như Yên. Còn tôi thì bắt đầu chuẩn bị. Mua một camera mini siêu nhỏ, rồi qua tiệm hoa của mình, chọn một bó hoa thật to, giấu camera vào trong bó hoa. Mấy ngày liền, tôi chẳng thấy Như Yên có gì lạ. Mà mai đã là ngày chồng tôi tỉnh rồi. Thời gian sắp hết, căng thẳng quá. May sao trời không phụ lòng người. Đêm đó tôi cuối cùng cũng thấy một cảnh qua camera. Như Yên trong màn hình, nằm trên ghế màu sắc tôi mua cho chồng. Cô ta lấy một đĩa nhạc từ tủ, đặt vào máy, nghe thư giãn. Không ngờ tôi chuẩn bị phòng bệnh xịn sò cho chồng thế này, lại để cô ta hưởng ké. Chẳng bao lâu, một người bước vào phòng. Nhìn kỹ lại, gã đàn ông này trông quen quen, nhưng nghĩ mãi không ra từng gặp ở đâu. Gã vào phòng, mặt mày hốt hoảng. Như Yên, sao mày dùng đồ của cố Đào được? Vợ nó mà thấy, kế hoạch của tụi mình to luôn. Sao gã này biết chồng tôi? Và kế hoạch gã nó là gì vậy? Hừ, sợ gì chứ? Chẳng bao lâu nữa, đống này là của tụi mình thôi. Với lại tao đang mang thai mà. Phải nghe nhạc cho tâm hồn bay bổng chứ. Mày cũng nằm thử đi. Ghế mơ sắc chục triệu đúng là khác biệt. Tao không rảnh như mày đâu. Mày canh chừng nó thật kỹ. Nó mà tỉnh, liên lạc với tao ngay. Phần truyền thông tao lo. Nhưng đứa bé thì... Nghe Như Yên nhắc đến đứa bé, tôi vội vã vặn âm lượng to hết cỡ. Nhưng gã kia cảnh giác quá, chạy tới bịt miệng cô ta ngay. Cẩn thận, cách vách có tai. Tôi hơi thất vọng. Chẳng nghe được gì về đứa bé trong bụng Như Yên cả. Mà đây có thể là chìa khóa sự thật cô ta mang thai. Đúng lúc đó, điện thoại thám tử Tư gọi đến. Hiện tại, từ quan hệ gia đình của Như Yên chẳng có gì đặc biệt, chỉ là đời tư cô ta hơi lộn xộn. Cô ta hay đi quán bar, và mỗi lần hẹn hò đều với người khác nhau. Nhưng lạ lắm, 3 tháng trước, cô ta đột nhiên không đi quán bar nữa. Là vì mang thai sao nổi? Tôi bảo thám tử gửi tài liệu đã điều tra cho tôi trước, rồi bắt đầu chuẩn bị thêm vài thứ khác. Đêm đó tôi trằn trọc không ngủ. Dù sao ngày mai là trận chiến lớn mà. Sáng hôm sau, Như Yên gọi điện cho tôi. Khi tôi đến bệnh viện, cô ta đã gọi cả truyền thông tới, còn bảo đảm báo chí trực tiếp phát sóng chuyện của cô ta. Mọi người nhìn xem, chồng của người phụ nữ này đã làm bậy với tôi. Giờ tôi mang thai rồi. Tôi chẳng có học hành gì, đành nhờ truyền thông giúp đỡ. Xin mọi người đòi lại công bằng cho tôi. Như Yên khóc lóc thảm thiết trước ống kính. Phía sau là tôi và chồng vừa tỉnh, tức đến run người.
Cô nói bậy, tôi nằm mê man trên giường. Làm sao mà làm bậy được? Tôi vội chạy qua dỗ dành chồng bình tĩnh. Không thể để anh ấy ngất thêm lần nữa như kiếp trước. Đợi chồng bớt. Tôi quay sang đối diện Như Yên. Em Như Yên này, chị đối với em không tệ mà, đúng không? Lương 30.000 một tháng, chị chưa bao giờ thiếu em. Không ngờ em lại vu oan cho chồng chị. Biết ngay mấy người có học toàn mánh khóe. May mà tôi cũng có bằng chứng. Đây là đoạn ghi âm chồng chị làm bậy với tôi cách đây 1 tháng. Mọi người nghe đi. Như Yên nói xong thì mở điện thoại lên. Đoạn ghi âm quen thuộc từ kiếp trước vang lên. Nhưng tôi chẳng hoảng loạn. Bình tĩnh hỏi. Cho hỏi em chắc chắn người trong ghi âm là chồng chị không? Cho chị xem được không? Tất nhiên, chị cứ đem đi giám định thoải mái. Đoạn này chưa qua chỉnh sửa hay đổi giọng gì đâu. Khỏi cần luôn. Chị chỉ muốn xem ngày tháng ghi âm thôi. Lúc này, dân mạng chưa rõ sự thật. Bắt đầu công kích tôi và chồng trong livestream. Đồ tôi, cặn bã, đến bình luận bay đầy trời. Xem xong ngày ghi âm, tôi gọi viện trưởng bệnh viện tới. Yêu cầu xem camera trước phòng chồng vào khoảng thời gian đó. Làm sao tôi biết? Em có giả mạo đoạn ghi âm để vu oan không? Nghe tôi đòi xem camera, Như Yên hoảng loạn, vội vàng biện minh. Giọng này rõ ràng là của chồng chị. Còn gì để kiểm tra nữa? Mọi người vừa nghe rõ mà. Chị sợ rồi đúng không? Giờ tôi phải nắm bắt mọi kẽ hở có thể. Chỉ cần chứng minh người trong ghi âm không phải chồng, là biết ngay có kẻ giả mạo. Tôi chỉ mong camera hôm đó có ghi lại hình ảnh gì đó. Dân mạng tràn đầy chính nghĩa cũng spam bình luận. Chị em ơi, cứ để họ kiểm tra đi. Ta có bằng chứng đây. Chẳng sợ gì hết. Mọi người đều ủng hộ cô. Đúng vậy, đúng vậy. Có cả đống người hậu thuẫn thế này. Mau tung camera ra chứng minh đi nào. Áp lực từ dân mạng dâng cao. Cả đám chúng tôi kéo nhau đến phòng camera bệnh viện. Nhưng người phụ trách bảo tôi, camera trước phòng chồng tôi đêm đó bị hỏng. Tin tôi như rơi cái đột. Lại lần nữa rơi vào tuyệt vọng. Cũng đúng, chúng tính kế lâu vậy. Sao quên được chuyện camera chứ? May mà tôi cũng để lại đường lui cho mình. Như Yên thấy thế lại giả vờ khóc lóc. Mấy người làm sai mà không chịu nhận. Cứ ở đây cãi chảy cãi cối. Chị biết trước không có camera đúng không? Chỉ lừa mọi người thôi chứ gì. Hỏi thật, cô muốn bồi thường bao nhiêu? 1.000 triệu, tôi là cô gái trong sạch. Bị người lớn hơn cả chục tuổi làm bậy. Giờ còn mang thai. Tôi cần số tiền này để đảm bảo cuộc sống. Lúc này, vài dân mạng bắt đầu thấy sai. Bị làm bậy sao không báo cảnh sát trước? Sao lại livestream thế này? Tôi định phản bác. Thì chồng tôi tức giận lao ra, bóp một cái tát vào mặt Như Yên. 1.000 triệu, cô xứng sao nổi? Tôi chẳng hề đụng vào cô. Cô làm rồi sao không nhận? Chỉ vì tôi là công thôi à? Chỉ vì tôi là công mà bắt nạt tôi sao? Dân mạng vốn còn đang nghi ngờ, lập tức quay sang ủng hộ Như Yên. Tôi nhanh chóng nhận ra, có kẻ đang dẫn dắt dư luận trong livestream này. Chắc chắn là gã đàn ông trong camera tối qua giở trò. Này, Như Yên, em chắc mình là cô gái trong sạch chứ? Nói xong, tôi lôi từ túi ra một xấp ảnh, quăng trước mặt mọi người. Ảnh chụp Như Yên với đủ loại đàn ông khác nhau, đang nhảy nhót tưng bừng trong quán bar và cả cảnh đi vào khách sạn. Nhìn thấy đống ảnh này, Như Yên thoáng hoảng loạn một chút. Nhưng cô ta nhanh chóng, bình tĩnh trở lại, quay sang ống kính giải thích. Ảnh này toàn bị chỉnh sửa thôi. Tôi chẳng quen biết mấy người này đâu. Với lại, tôi sẵn sàng làm xét nghiệm S, chứng minh đứa bé là của chồng chị. Nghe cô ta nhắc đến xét nghiệm S, tôi run lên, nhận ra sự hoảng loạn trong mắt mình. Như Yên nhếch mép cười đắc ý. Tôi vội dẫn chồng đi gặp bác sĩ chính. Bác sĩ đồng ý cho xuất viện trong ngày. Chỉ cần không bị kích động, nghỉ ngơi tốt, thì sẽ chẳng có vấn đề gì lớn.
Thế là ngay hôm đó, tôi đưa chồng làm thủ tục ra viện. Mấy ngày tiếp theo, livestream của Như Yên càng ngày càng hot. Số người xem online đã vượt mốc 1 triệu. Y chang kiếp trước, các thương hiệu bắt đầu lén liên hệ cô ta quảng cáo. Như Yên lập tức bay cao luôn. Vốn dĩ kết quả xét nghiệm S chỉ cần 5 ngày là có. Nhưng để kiếm thêm hợp đồng quảng cáo, cô ta cố tình kéo dài đến ngày thứ 7 mới công bố. Về nhà rồi, tôi lôi đoạn camera ra xem đi xem lại, hy vọng tìm được chút manh mối. Lúc đó, chồng tôi bước tới. Khoan đã, đây chẳng phải Vương Tư Thông, đồng nghiệp ở ngân hàng của anh sao?